Bạn thân cùng mang thai. Bạn thân lo lắng sẽ bị rạn da, nên định sinh mổ ngay khi 34 tuần. Tôi khuyên cô ấy tốt nhất nên mang thai đủ tháng. Cuối cùng, đứa bé chào đời khỏe mạnh vào đủ tháng, nhưng bạn thân lại tăng hơn 60 cân vì ăn uống vô độ. Toàn thân đầy rạn da. Trông cô ấy chê thân hình biến dạng. Nhanh chóng tìm gái bên ngoài. Bạn thân lại đổ hết lỗi cho tôi. Sau khi tôi sinh, cô ấy cho tôi hết nhìn thấy mặt trời. Khi tôi mở mắt lại, tôi trở lại gặp bạn thân. Cô ấy hỏi tôi có muốn sinh mổ không? Ngày hôm đó, Yến, mình định sinh mổ ngay khi 34 tuần. Cậu thấy thế nào? Dạo này mình tăng cân rất nhiều. Mình sợ bị rạn da quá. Nghe nói rạn da nghiêm trọng có thể lan lên cả ngực. Nghĩ thôi đã thấy ghê. Mở mắt ra, tôi thấy Từ Phi Phi ôm bụng. Vẻ mặt đầy lo lắng nhìn tôi. Từ Phi Phi chu miệng, mặt đầy tội nghiệp. Từ Phi Phi thấy tôi không nói gì. Cô ấy vội vã nắm tay tôi. Đôi mắt tràn đầy cầu xin. Tôi mới nhận ra. Lén lút rút tay về. Tôi nghĩ những gì cô nói cũng có lý. Trước tiên là phải chăm sóc bản thân. Sau đó mới đến việc làm mẹ. Bạn là người trưởng thành, nên có quyền quyết định đối với cơ thể của mình. Sau đó cô ấy nói rất hay. Yến, vậy là cậu quyết định giúp mình đúng không? Lúc đó, nhớ phải khâu vết mổ cho mình thật đẹp nhé. Ôi, tôi chẳng tin ai cả. Chỉ tin mỗi cậu. Từ Phi Phi nói nghe có vẻ ngọt ngào. Lẽ ra chỉ cần bệnh viện uy tín. Và khi chỉ định sinh mổ chưa đến, không bác sĩ nào dám làm phẫu thuật cho sản phụ. Từ Phi Phi rõ ràng cũng biết điều này. Cô ấy vừa muốn mổ sớm để sinh, lại không tin tưởng vào tay nghề của bệnh viện tư nên mới tìm đến tôi, một kẻ ngu ngốc. Tôi mệt mỏi đứng dậy, vỗ nhẹ lên bụng. Tôi đã nhiều lần phải nhập viện để bảo vệ thai trong giai đoạn đầu. Cậu không phải không biết điều này. Giờ thì làm sao bệnh viện có thể cho tôi lên bàn mổ? Mà bất kỳ ca phẫu thuật nào cũng đều có rủi ro, huống chi khi lấy đứa bé chưa phát triển hoàn thiện, ra khỏi bụng mẹ quá sớm. Cậu thật sự nghĩ kỹ chưa? Và tôi nghĩ trước khi quyết định, cậu nên hỏi ý kiến của Từ Phi Phi. Dù sao anh ấy cũng là cha đứa bé. Tôi làm tất cả cũng vì anh ấy. Tôi cũng hiểu Từ Phi Phi rất xuất sắc. Và xung quanh anh ấy có rất nhiều người sẵn sàng hy sinh vì anh ấy. Cậu cũng không dễ dàng gì. Ngay lúc đó, Từ Phi Phi và mẹ anh ấy cầm kết quả kiểm tra còn lại lên. Từ Phi Phi lau nước mắt trong mắt, ra hiệu cho tôi một ánh mắt. Có ý bảo tôi không được lỡ lời. Tôi nhẹ nhàng gật đầu.